Tin đồn lan xa, hoa khôi lạnh lùng xinh đẹp của trường bất ngờ tung ra một thông báo chấn động. Ai mà thi được hạng nhì trong kỳ thi tháng này thì tôi sẽ làm bạn gái người đó. Nghe hấp dẫn ghê. Thông báo vừa được tung ra, tất cả mọi người đều nháo nhào, hận không thể thay tôi lên bảng xếp hạng, quyết tâm cao độ. Bởi vì lần nào thi tháng tôi cũng xếp thứ nhì mà. Đúng là cơ hội ngàn năm có một. Này, tôi lại không ngờ tới. Chỉ có tôi biết, Thẩm Như Yên thật ra là một người yếu đuối bệnh tật. Thật không ngờ. Có phải cậu không khỏe không? Lo lắng quá. Cho nên lần này thi tháng tôi cố ý làm bài đạt điểm tối đa để cướp luôn vị trí số 1 của cô ta. Ai ngờ người phụ nữ này nhanh như chớp đã đổi thành ai thi được hạng nhất thì người đó sẽ làm bạn trai tôi. Lật mặt nhanh như bánh tráng. Tôi vừa nghe được tin, còn chưa kịp phản ứng gì thì đã. Chuyện gì đang xảy ra đây? Bị cô ta thô bạo ấn vào góc tường. Đau quá. Thẩm Như Yên cắn mạnh vào môi tôi, hôn một cách điên cuồng. Cảm nhận được sự mềm mại từ đôi môi đang chạm vào nhau. Biểu cảm của tôi vừa ngạc nhiên vừa có chút đau đớn. Không thể tin được. Người phụ nữ này có lẽ là điên thật rồi. Sợ quá. Thẩm Như đầu lưỡi nhẹ nhàng liếm khóe môi. Cô ta chậm rãi đứng thẳng người, trong ánh mắt lóe lên tia sáng nguy hiểm. Cẩn thận. Để lại cho cậu một dấu ấn trước đã. Đánh dấu chủ quyền. Diên Tiểu Mạt, từ hôm nay cậu là của tôi. Không thoát được đâu cưng. Sáng mai 9 giờ, tôi sẽ đến cổng trường đón cậu. Nhớ đó. Nói xong, Thẩm Như Yên tự nhiên như rồi bỏ đi, bá đạo trên từng hạt gạo. Đúng là đồ điên. Về đến ký túc xá, tôi tức muốn xỉu. Tâm trạng uất đến kinh ngạc. Tự dưng bị một con điên bám theo. Trời ơi. Bạn cùng phòng lúc này cũng ăn cơm xong trở về ký túc xá. Nhìn thấy tôi nằm trên giường, cô ấy có chút ngạc nhiên. Ủa, Mặc Tử hôm nay sao lại nhớ về ngủ vậy? Lạ ghê. Tôi kể sơ lại chuyện vừa xảy ra. Kể xong trên mặt vẫn còn vẻ khó chịu, bực bội. Đây là tôi còn nể cậu đó nha. Chứ không thì 3 giây thôi là tôi cho cô ta quỳ xuống hát chinh phục cho cậu nghe rồi. Nghe chưa? Nói cho cậu biết trước nha, đừng có trách tôi không nhắc. Cái cô Thẩm Như Yên đó là át chủ bài của công đoàn trường đó. Chỉ cần đấu võ mồm thôi là đủ sự đẹp cậu rồi. Bỉ Lương cần liếc nhìn tôi một cái, rồi ngáp ngắn ngáp dài nằm xuống giường. Ngủ thôi. Đàn ông con trai không chấp nhặt với con gái. Vậy sáng mai cậu có định đi hẹn không? Hả? Chắc chắn là không rồi. Đầu óc có vấn đề mới đi. 9 giờ sáng, Thẩm Như Yên cố ý trang điểm thật xinh đẹp, lộng lẫy, vẻ mặt vui vẻ thấy rõ. Nhưng tâm trạng thật sự của cô ta, một tên vệ sĩ đi do thám về báo cáo. Tiểu thư, cậu Mạc vẫn còn đang ngủ. Vẫn còn đang ngủ, dám cho mình leo cây hả? Nghe vậy, sắc mặt Thẩm Như Yên lập tức trở nên âm trầm. Tức giận rồi, từ trước đến giờ chỉ có cậu ta bắt người khác đợi, chưa từng có ai dám để cậu ta đợi lâu như vậy. Lần này cậu chết chắc rồi. Dám chơi với tôi à? Được thôi. Lúc này, Thẩm Như Yên dẫn theo 3 tên vệ sĩ phía sau. Ai nấy đều cao to vạm vỡ, chỉ cần nhìn biểu cảm của họ là biết. Cái người dám bùng kèo kia chắc chắn xong đời, thảm rồi. Tin tức Thẩm Như Yên xông vào ký túc xá nam nhanh chóng lan ra, nhưng không ai dám tuyên truyền ra ngoài, sợ quá. Rất nhanh, Thẩm Như Yên sải bước trên đôi giày trắng, trực tiếp xông thẳng vào ký túc xá của tôi. Không ai cản được, 3 tên vệ sĩ lần lượt theo sau và đóng cửa lại. Cạch. Tiếng bước chân ầm ầm từ bên trong. Phong Trăn Lý Lương bị trói gô vứt ở góc, thảm thương. Vết thương vẫn còn quấn băng dính. Anh ta cố gắng hết sức muốn giãy giụa, muốn nhắc nhở tôi, cẩn thận. Thẩm Như Yên đứng trước giường nhìn tôi cười lạnh. Cậu cũng biết hưởng thụ nhỉ? Cậu đúng là biết cách tận hưởng, thành thơi quá ha. Xem ra cậu căn bản không hề để lời tôi nói vào tai. Không nghe lời là không xong rồi. Đối với bạn trai không nghe lời, nhất định phải dạy dỗ cho ra trò. Chuẩn bị tinh thần đi. Tôi đang ôm chăn ngủ say sưa, đột nhiên môi truyền đến một trận đau nhói. Vừa mở mắt đã đụng ngay ánh mắt lạnh lẽo của Thẩm Như Yên. Ghê quá. Cô ta ấn chặt đầu tôi xuống, chiếc răng nanh nhỏ sắc nhọn trực tiếp cắn mạnh xuống. Đau quá đi. Màn cắn xé này kéo dài tận 5 phút, kinh khủng. Đến cuối cùng tôi đã bỏ cuộc không phản kháng nữa, mệt mỏi. Sau khi buông tha cho tôi, Thẩm Như Yên mặt mày lạnh tanh ngồi xuống mép giường, cười lạnh nói, từ trước đến giờ chưa ai dám bùng kèo của tôi đâu. Cậu là người đầu tiên. Tiểu Mạt, cậu cũng không tệ nhỉ, gan dạ lắm. Nhưng cậu càng muốn phản kháng, tôi lại càng thấy hứng thú với cậu đó. Thú vị rồi đây. Đầu óc cậu có vấn đề hả? Đây là ký túc xá nam đó, cô có biết không hả? Chẳng phải chỉ là tôi cướp lại cái hạng nhất của cô thôi sao? Lần sau tôi nhường cho cô được không? Làm ơn đi mà. Lời này vừa thốt ra, sắc mặt Thẩm Như Yên trở nên lạnh lẽo hơn, như thể bị bao phủ bởi một lớp sương giá. Kinh quá. Cậu nói cậu nhường tôi? Từ nhỏ đến lớn, giấy khen tôi nhận được nhiều đến mức đếm không xuể. Giỏi lắm luôn.
Ý cậu là nói tôi không bằng cậu sao? Tức giận rồi. Tôi rõ ràng là không dám trả lời. Ba tên vệ sĩ trừng mắt nhìn tôi. Ai mà không sợ chứ? Hết hồn. Biết thế hồi đó đừng có lấy hạng nhất cho rách việc. Lúc đó nên làm sai vài câu cho xong. Hối hận quá. Thẩm Như Yên bỗng đứng dậy, vỗ tay, lạnh lùng nói, nghe cho rõ đây, 5 phút nữa tôi muốn nhìn thấy cậu ta ở dưới lầu. Nhanh lên. Nói xong, cô ta không thèm quay đầu lại đẩy cửa ký túc xá bước ra ngoài, đi thẳng một mạch. Một tiếng ầm lớn khi cửa đóng lại. Dưới ánh mắt kinh hoàng và sợ hãi của tôi, ba tên vệ sĩ nhanh chóng nhào về phía tôi. Lúc này trong ký túc xá chỉ còn lại tiếng la hét thất thanh của tôi. Ê, mấy người làm gì mà lột đồ tôi vậy hả? Biến thái, cứu với. Mấy người còn dám vô tội nữa hả? Đồ xấu xa, đừng có quá đáng như vậy chứ. Van xin đó, đại ca ơi, tha cho em đi mà. Xin các anh, để lại cho em cái quần xịt cũng được. Làm ơn. Lúc này, cô gái đang xem cảnh này trên điện thoại bỗng rùng mình một cái, tuyệt vọng nhắm mắt lại. Mạc ơi, nếu con chết thì đừng trách nghĩa phụ không cứu con. Nghĩa phụ cũng lực bất tòng tâm rồi. Xin lỗi con. Lúc này dưới lầu ký túc xá nam, một chiếc Maybach màu đỏ chói lá đang đậu ở đó. Thân xe bóng loáng toát lên vẻ đắt tiền và vô cùng sang trọng. Giá lăn bánh thôi cũng đã hơn 10 tỷ rồi, kinh khủng. Bên trong hàng ghế sau xa hoa lộng lẫy, Thẩm Như Yên vắt chéo đôi chân dài thướt tha, nhẹ nhàng đưa tay lên xem đồng hồ. Còn 1 phút nữa. Giây tiếp theo, cửa xe bị bật tung. Tôi bị ném ra ngoài. May mắn làm sao lại ngã ngay bên cạnh chân cô ta. Trời ơi! Thẩm Như Yên khinh khỉnh nhìn xuống tôi, nhấc chân lên đạp vào đầu tôi. Đau quá! Khóe miệng cong lên thành một nụ cười lạnh lẽo. Cái đãi ngộ này, cậu thấy vừa lòng không? Hả? Nhìn thấy tất cả, tôi không ngờ lần đầu tiên ngồi xe sang như thế này lại là theo cách này. Trời ơi! Đại tỷ à, rốt cuộc tỷ thích em ở điểm nào vậy? Em xin tỷ. Em đảm bảo chỉ cần tỷ nói, em tuyệt đối sửa. Em hứa. Ở bên cạnh tôi cậu khó chịu đến vậy sao? Không vui hả? Thẩm Như Yên có chút khinh bỉ. Tôi khẽ nhíu mày. Vậy cậu muốn ở bên cạnh tôi? Chắc chắn là có lý do rồi đúng không? Nói mau. Thẩm Như Yên bất chợt bật cười. Chúng ta làm một giao dịch đi, thỏa thuận nhé. Tôi thích ở bên cạnh những người giỏi giang cùng trang lứa. Hiện tại cậu miễn cưỡng coi như là một người đi. Tạm chấp nhận, chỉ cần sau này cậu đóng vai bạn trai của tôi. Hợp tác với tôi có thể cho cậu vinh hoa phú quý mà cậu không thể tưởng tượng được. Nghe hấp dẫn không? Thế nào, giao dịch này hời quá còn gì, chấp nhận không? Tôi từ chối, không đời nào. Lý do hả? Thứ nhất, cậu hoàn toàn không phải gu của tôi. Sao gì nhé? Thứ hai, tôi không hề có hứng thú với cái gọi là vinh hoa phú quý mà cậu nói. Không cần, không có một chút nào luôn. Con người tôi không có nhiều ham muốn, chỉ cần sống đủ tốt là được rồi. Đơn giản vậy thôi. Tiền nhiều để làm gì cho phí, không cần nhiều. Còn thứ ba, tôi không hề có hứng thú với trò chơi trẻ con, quá chán. Cái cậu muốn chẳng phải là cái trò bạn bè vớ vẩn đó sao? Vớ vẩn? Mấy cái trò con nít đó tôi lười không thèm chơi, không rảnh. Không chỉ Thẩm Như Yên ngơ ngác, mà ngay cả người lái xe đang tập trung lái ở phía trước cũng không khỏi liếc mắt nhìn vào gương chiếu hậu, tò mò quá. Thằng nhóc này, vậy mà dám nói những lời như vậy với đại tiểu thư, gan dạ thật. Đúng là chán sống rồi, to gan. Quả nhiên là vậy. Giây tiếp theo, nụ cười trên mặt Thẩm Như Yên lập tức biến mất. Hết hồn. Về thẳng biệt thự, lập tức. Ủa, chẳng lẽ đây là muốn bắt cóc mình về nhà, rồi hành hạ mình cho hả giận sao? Sợ quá. Dựa vào cái gì mà không thả tôi xuống hả? Thả tôi ra, tôi không biết mình đã ngủ bao lâu. Mơ mơ màng màng mở mắt ra. Trước mắt là một trần nhà xa lạ. Đây là đâu? Đây là đâu vậy? Tứ chi bị khóa chặt, bị trói chặt vào 4 góc giường, hoàn toàn không thể giãy giụa, bất lực. Má ơi, cái con điên đó vậy mà lại trói mình lại nữa rồi. Khốn nạn. Đây là muốn làm gì đây hả? Sợ quá đi. Chẳng lẽ vì mình từ chối cô ta nên cô ta muốn giết người diệt khẩu sao? Ghê quá. Lúc này, cánh cửa phòng tắm đang yên tĩnh bỗng nhiên mở ra. Trong không khí ùa ra một mùi hương quyến rũ lòng người. Thơm quá. Tôi nghiêng đầu nhìn qua, mặt lập tức ửng lên một vệt hồng. Ngượng quá, không nhịn được mà nhắm mắt lại. Xấu hổ quá. Cô điên rồi. Chỉ thấy Thẩm Như Yên từ trong phòng tắm bước ra. Trên người cô ta chỉ mặc một chiếc áo sơ mi trắng mỏng manh, gợi cảm quá. Cô ta nhìn thấy vẻ ửng hồng thoáng qua trên mặt tôi, khóe miệng cong lên thành một nụ cười, đứng ở bên cạnh nhìn tôi. Tôi cảnh cáo cô đó nha, cô cho dù có được thân xác của tôi thì cô cũng tuyệt đối không có được tâm hồn tôi đâu. Nhớ lấy. Vậy thì có được thân xác cậu cũng được thôi. Tham vọng ghê. Chị à, rốt cuộc chị muốn làm gì vậy hả? Buông tha cho em đi mà. Tha cho tôi đi mà. Xin chị, em hứa lần sau sẽ không tranh hạng nhất với chị nữa đâu. Em xin lỗi mà. Tha cho cậu.
Chẳng phải cậu nói tôi đang chơi trò con nít sao? Hả? Bây giờ tôi sẽ cho cậu biết tôi có phải đang chơi trò con nít hay không. Xem đây, bây giờ cậu còn thấy tôi đang chơi trò con nít nữa không? Hả? Lúc này trong miệng tôi toàn là mùi vị của Thẩm Như Yên. Kinh khủng. Cật lực giãy giụa. Không muốn, cô đừng có mà mơ. Không bao giờ. Đúng là một con lừa bướng bỉnh. Nhưng tôi thích, thú vị. Sau đó, dưới ánh mắt kinh hoàng của tôi, Thẩm Như Yên lại nhào tới đè tôi xuống. Cậu phục chưa? Không phục, không phục, không phục, nhất quyết không. Tôi không phục, phục rồi, xin tha. Một tiếng sau, tôi cuối cùng cũng chịu hết nổi mà hét lớn đầu hàng. Em xin thua. Thẩm Như Yên nở một nụ cười mãn nguyện. Tốt lắm, vậy cậu có chịu làm bạn trai tôi không? Hả? Một tiếng gạch vang lên. Tứ chi bị trói của tôi cuối cùng cũng được tự do. Sung sướng quá. Tôi nghiến răng nhìn Thẩm Như Yên đang đi về phía phòng tắm. Đồ đáng ghét, nhưng sau khi thay một chiếc váy lụa trắng dài, Thẩm Như Yên kéo tôi đang lề mề đi theo sau, ấn vào tường, lạnh lùng nói: tôi thấy có cần thiết phải thử thách cậu kỹ hơn một chút nữa. Cậu thấy sao? Cậu thấy sao hả? Sợ quá. Tôi nhìn ánh mắt nguy hiểm đó, không khỏi rùng mình một cái. Lạnh quá. Bước chân lập tức nhanh hơn rất nhiều. Chạy nhanh thôi. Vèo một cái đã ngồi vào trong xe. Thoát rồi. Lái xe đến trung tâm thương mại Thiên Hoa. Đi nhanh. Sau khi tiểu thư đến trung tâm thương mại, nhan sắc của Thẩm Như Yên lập tức thu hút không ít ánh mắt. Xinh đẹp quá, trở thành tâm điểm của cả trung tâm. Nổi bật quá, nhưng ánh mắt của cô ta lại lạnh băng. Ghê quá. Nhìn tôi đang đi ở phía trước, cô ta đứng im tại chỗ, nhìn theo bóng lưng của tôi, ánh mắt như muốn ăn tươi nuốt sống người khác. Ghê quá. Này, sao cậu không đi vậy hả? Đứng đau ra đó làm gì? Chúng ta bây giờ là quan hệ gì? Nói rõ ràng coi. Nghe vậy, trên mặt Thẩm Như Yên thoáng qua vẻ do dự, rồi dùng giọng điệu không chắc chắn trả lời: quan hệ, bạn trai bạn gái. Chắc vậy. Lúc này, tôi không quên mục đích ban đầu, trực tiếp bước tới, nắm chặt lấy bàn tay không nói nên lời của Thẩm Như Yên. Hết cách rồi. Ngoan ngoãn nào. Tại cậu ta đáng sợ quá mà. Sợ quá. Ánh mắt mấy tên vệ sĩ kia không hề thân thiện chút nào. Nhìn muốn ăn tươi nuốt sống. Vừa nãy là do tôi không hiểu chuyện. Xin lỗi nha. Dù sao thì chúng ta cũng chỉ mới quen nhau chưa lâu mà. Thông cảm cho tôi nha. Cậu là người rộng lượng mà. Tha cho tôi lần này đi nha. Làm ơn. Nhìn thấy tôi chủ động nắm lấy tay mình, sự bất mãn trong lòng Thẩm Như Yên cũng tan biến. Hết giận rồi. Hừ, một tiếng hừ nhẹ, coi như cậu biết điều. Vậy lần này tôi bỏ qua cho cậu đó, nhớ lấy. Một lúc sau, tôi đang định mở miệng nói muốn đi uống chút gì đó, để tìm cớ đi vệ sinh rồi chuồn, kế hoạch hoàn hảo, thì bỗng nhiên bị Thẩm Như Yên kéo thẳng vào một cửa hàng đồng hồ Rolex, nhanh như chớp. Thưa cô Thẩm, cô có cần gì à? Kính chào quý khách. Dù sao thì cũng là đại tiểu thư của tập đoàn Thiên Mộ mà. Thêm vào đó, trung tâm thương mại này lại là sản nghiệp của tập đoàn Thiên Mộ, cho nên không ít người nhận ra vị tiểu thư Thẩm này nổi tiếng quá. Thẩm Như Yên cũng buông tay tôi ra, dùng giọng điệu lạnh lùng nói với quản lý cửa hàng: tìm cho cậu ta một chiếc đồng hồ phù hợp, phải là loại tốt nhất, không được chọn loại thường. Nghe thấy lời này, tôi không khỏi ngẩn người. Hả? Gãi đầu khó hiểu. Chuyện này không hay lắm đâu. Ngại tôi quá. Chỉ là một học sinh nghèo, đeo cái đồng hồ đắt tiền như vậy thì ra sao chứ? Kỳ cục lắm. Bây giờ cậu là bạn trai của tôi rồi, đeo đi cho ách. Tổng giá trị những thứ trên người tôi cộng lại đến 500 tệ cũng không có. Nghèo rất mồng tơi. Cậu không thấy mất mặt à? Tôi còn thấy mất mặt hơn đó. Đồ nhà quê. Nếu cậu mà không nghe lời, tối nay tôi sẽ cho cậu biết sự lợi hại của tôi. Cứ chờ xem. Chỉ vì một lần hẹn hò đến muộn mà bị tước quyền gặp thiên kim tiểu thư, cưỡng ép huấn luyện, còn vung tiền như rác. Giàu có khác người. Tặng cậu đồng hồ để làm đồng hồ báo thức. Bây giờ có đồng hồ rồi đó. Nếu sau này hẹn hò cậu còn dám đến muộn nữa, tôi đảm bảo sẽ khiến cậu hối hận cả đời. Nhớ cho kỹ. Tưởng cứ như vậy là có thể giam cầm tôi bên cạnh sao? Không thể nào. Tôi sẽ không vì một bông hoa mà đánh mất cả một rừng hoa đâu. Đừng có mơ. Để chuồn cho nhanh. Tôi chỉ vào quán trà sữa ở đằng xa gợi ý: hay là tôi mời cậu uống trà sữa nhé, làm hòa nha. Thẩm Như Yên liếc nhìn quán trà sữa ở không xa. Cô ta rất ít khi uống loại đồ uống bình dân này, sang chảnh mà. Nhưng dù sao thì đây cũng là lần đầu tiên cậu ta mời mình uống gì đó. Vậy thì miễn cưỡng chấp nhận vậy. Được thôi. Tùy cậu hết, cậu vui là được. Tôi vui vẻ dẫn cô ta đi tới đó. Kế hoạch trốn thoát bắt đầu. Mấy tên vệ sĩ ở phía sau tất nhiên là theo sát rồi, như hình với bóng. Cuối tuần nên người xếp hàng không ít, đông quá. Thẩm Như Yên ngồi ở ghế chờ trước cửa, kiên nhẫn ghê. Còn tôi tất nhiên là đi xếp hàng mua trà sữa rồi. Cơ hội ngàn năm có một. Nhân lúc này, tôi dùng ánh mắt kín đáo quan sát xung quanh, tìm lối thoát hiểm. Phải xác định đường trốn thoát lát nữa mới được, cẩn thận không thưa. Sau khi đưa một ly cho Thẩm Như Yên, tôi trực tiếp cầm ly của mình lên uống cho đỡ hồi hộp. Thẩm Như Yên nhìn ly trà sữa trong tay, rồi ngay lập tức giật lấy ly của tôi. Cái gì vậy? Tôi uống ly này, đổi ly. Sau khi đi dạo một vòng trong trung tâm thương mại,
Thời gian đã đến buổi trưa. Thấy thời gian cũng gần rồi. Tôi vẻ mặt tự nhiên nói. Tôi đi vệ sinh một lát nhé. Cơ hội đến rồi. Cậu ở đây đợi tôi một chút. Nhớ đó. Trong lòng tôi vui mừng khôn xiết. Chạy nhanh về phía nhà vệ sinh rồi lao vào trong. Tẩu thoát. Trên mặt là nụ cười không thể kìm nén. Ha ha. Ha ha. Cuối cùng cũng có thể thoát khỏi cái con quỷ này rồi. Tự do muôn năm. Bước vào nhà vệ sinh. Tôi nhanh chóng chạy đến bên cửa thông gió. Nhanh lên. Vì nhà vệ sinh ở tầng 1 không cao. Tôi trực tiếp đẩy cửa sổ ra rồi chui ra ngoài. Thành công rồi. Nhìn bầu trời bao la ở đằng xa. Tôi hít sâu một hơi. Thật tuyệt. Không khí tự do thật là tuyệt vời. Sảng khoái. Còn muốn giam cầm anh đây à? Mơ đi cưng. Cô cứ ở đó mà chơi trò con nít một mình đi. Tôi đi đây. Nói xong, tôi không thèm ngoảnh đầu lại mà chạy thẳng ra ngoài trung tâm thương mại. Nhanh như sóc. Tốc độ nhanh như bay. Vèo. Đúng lúc này, một chiếc taxi màu vàng trắng từ xa lái tới, dừng lại ngay trước mặt. May quá. Theo bản năng tôi chui vào trong. Đi nhanh thôi. Chú ơi, nhanh nhất có thể đến Đại học Ma Đồ nhé. Khẩn cấp. Khi cửa xe ầm một tiếng đóng lại, tôi ngẩn người. Hả? Nụ cười cứng đờ khi nhìn thấy người đàn ông mặc đồ đen ngồi trong xe. Và Thẩm Như Yên với khuôn mặt lạnh như băng. Chết rồi. Sao cậu có thể ở đây? Không thể nào. Lúc này trong lòng tôi muốn khóc luôn. Hu hu. Cậu chạy cũng khá đó chứ. Nhanh chân ghê. Tôi nói. Sao lúc ở cửa trung tâm thương mại cậu ngoan ngoãn thế? Thảo nào. Thì ra là đang tính kế bỏ trốn. Khôn ghê. Sự việc đến nước này rồi. Cậu cũng không cần giả vờ nữa. Đúng vậy. Tôi chính là nghĩ như thế đó. Thì sao nào? Thách thức. Cô có thể làm gì tôi? Hả? Có giỏi thì cô đánh tôi đi. Thử xem. Lúc này tôi trừng mắt nhìn cô ta, không sợ, khí thế không hề thua kém chút nào, gồng mình, nhưng lại thấy khuôn mặt của Thẩm Như Yên thêm vài phần âm u, đáng sợ. Tốt lắm, đã cậu muốn chết như vậy. Vậy thì tôi chiều cậu, được thôi. Lái xe, tìm một chỗ không người rồi chôn cái tên này đi, kinh dị quá. Nhìn thấy cơ thể tôi run rẩy một chút không thể nhận ra, nhưng vẻ mặt vẫn cố tỏ ra bình tĩnh, không sợ đâu. Lén lút móc điện thoại ra từ trong túi, gọi cứu viện. Gửi một tin nhắn đi, nhanh lên. Cùng lúc đó, ở Ma Đô xa xôi, Lữ Lương đang hăng say đào đường. Điện thoại rung lên báo tin nhắn đến rồi. Nhanh đến cứu nghĩa phụ, khẩn cấp. Bên dưới còn có chia sẻ vị trí thời gian thực, biết ngay ở đâu. Hiển thị vị trí hiện tại của Nghiêm Tiểu Mặc. Và còn đang liên tục di chuyển, không ổn rồi, đang hướng thẳng về vùng ngoại ông Ma Đô. Đi đâu đây? Lữ Lương liếc nhìn tin nhắn cầu cứu trên điện thoại, rồi lại nhìn vào trò chơi đã bắt đầu. Game thủ má. Trên mặt thoáng qua một tia độc ác. Ghê vậy. Sau đó, anh ta lại tự tát vào mặt mình một cái. Mình đúng là đồ khốn nạn. Giữa con trai và trò chơi mà mình còn do dự lâu như vậy. Bó tay. Nói xong, Lữ Lương ngay lập tức cầm lấy chìa khóa xe điện của mình, xông ra khỏi ký túc xá. Nhanh lên. Nửa tiếng sau, ở một ngọn núi nhỏ hoang vắng ở ngoại ông Ma Đô, 3 tên bảo vệ cộng với tài xế đang hì hục đào hố, khổ thân. Còn tôi thì bị trói gô vứt sang một bên, bất lực. Trong mắt ánh lên vẻ kinh hoàng. Sợ quá, má ơi, cô ta chơi thật rồi, không đùa à? Bây giờ hối hận còn kịp không? Chắc là không rồi. Cậu còn lời chăn chối nào không? Nói nhanh đi, tôi tuy không giúp cậu hoàn thành được, nhưng nghe một chút thì vẫn được thôi. Chị ơi, xin chị. Lần này em thật sự biết lỗi rồi, tin em đi mà. Chị tha cho em lần này nữa đi mà. Lần cuối thôi. Biết lỗi ư, nhưng tôi đã cho cậu cơ hội rồi. Đáng tiếc là do chính cậu không biết trân trọng. Ai bảo cậu? Lúc này tôi có chút hoảng loạn rồi, sợ thật rồi, khẩn khoản cầu xin tha thứ, van xin đó. Ngài ơi, xin ngài cho tôi thêm một cơ hội nữa đi mà. Chôn tôi xuống đất cũng không có lợi gì cho cô đâu. Thế nào? Đi. Lúc này, Thẩm Như Yên hét cằm lên, có vẻ như đang suy nghĩ điều gì đó. Bỗng nhiên từ đằng xa một chiếc xe máy điện nhỏ lao tới. Ai vậy? Lữ Lương một tay lái xe, tay trái xách một con dao phay sáng loáng. Nguy hiểm. Hét lớn, con trai ơi, đừng sợ, bố đến cứu con đây. Đến cứu con mà ha. Yên tâm đi con. Bố ơi, con của Nhiên không nhìn lầm bố mà. Anh hùng của bố con. Mau đến cứu con đi. Nhanh lên bố ơi. Thẩm Như Yên nhìn tên bảo vệ đang đứng một bên với ánh mắt như rắn độc. Ánh mắt sắc lạnh. Tên bảo vệ kia hiểu ý liền chặn đường Lữ Lương lại. Đừng hòng. Khoảng 2 phút sau, Thẩm Như Yên mặt không biểu cảm ngồi xổm xuống trước mặt tôi, cầm con dao đồ chơi kia lên. Khóe miệng tôi giật giật. Cái gì đây? Nhìn Lữ Lương cũng bị trói gô giống mình, đồng cảnh ngộ, trên trán nổi gân xanh. Tức quá, tôi bảo anh đến cứu tôi, vậy mà anh lại cầm cái dao đồ chơi rách nát này đến hiến mạng sao? Đồ ngốc. Trong khu rừng ngoại ông yên tĩnh, chúng tôi bị trói chặt, bó tay toàn tập. Bên cạnh là một cái hố to đùng, đủ để chôn mấy người. Kinh khủng. Thẩm Như Yên thú vị nhìn tôi. Bây giờ người giúp đỡ của cậu cũng đến cậu rồi, vui chưa? Còn chiêu trò gì nữa thì cứ việc dùng đi, tôi chờ xem. Mặc Tử à, theo tôi thấy thì cậu chịu thua đi, khuyên thật lòng đó.
Chị Thẩm xinh đẹp lại còn giàu có như vậy, quá tuyệt vời. Người khác muốn còn chưa có cơ hội đó, hâm mộ quá. Không thể nào, trong lòng tôi bốc hỏa, quyết không. Tuyệt đối không chịu khuất phục. Hiên ngang, tôi đường đường là một nam nhi đại trượng phu. Ai phong bảo tôi đi chơi trò con nít với một người phụ nữ, không đời nào. Tôi nói cho cô biết, tuyệt đối không thể nào. Chắc nghe chắn. Thấy tiếng này, sự kiên nhẫn của Như Yên cạn kiệt, hết chịu nổi rồi. Trực tiếp đứng dậy ra lệnh cho bảo vệ, trốn đi, không nói nhiều. Nói xong quay người đi thẳng về phía xe, không hề do dự, bước chân không hề dừng lại, quyết đoán. Má ơi, Mạc Tư Ni, đồ ngốc, sao mày ngu vậy? Mày không thể giả vờ chịu thua trước sao? Ngu hết chỗ nói. Đợi chúng ta thoát được rồi tính tiếp mà. Đồ đần. Nhìn hai tên bảo vệ đang bước tới, trong lòng tôi lúc này cũng có chút run sợ rồi. Lo quá. Chẳng lẽ mình thật sự phải bị chôn sống ở cái hẻm núi này sao? Kinh khủng. Nhìn hai tên bảo vệ càng lúc càng gần, Lữ Lương càng vội vàng thúc giục. Mày mau chịu thua đi, nhanh lên. Tôi còn trẻ như vậy, còn chưa muốn chết đâu. Xin đừng mà. Má ơi, lịch sử duyệt web của tôi còn chưa xóa nữa kìa. Chết rồi, còn cả đống tài liệu 18 tấn của tôi nữa. Mắt thấy Thẩm Như Yên đã mở cửa xe, tôi cuối cùng cũng không nhịn được nữa, trực tiếp hét lớn. Chị ơi, em sai rồi. Thẩm Như Yên không hề có chút động lực nào, lạnh lùng chỉ mở cửa xe, im lặng quay lưng về phía hai người chúng tôi, như thể đang chờ đợi điều gì đó. Tôi lại hét một tiếng. Vợ ơi, em sai rồi, cứu em với. Chính là hai chữ vợ ơi đã có tác dụng thần kỳ. Thẩm Như Yên cuối cùng cũng mỉm cười quay người lại. Hiệu quả rồi. Ra lệnh cho hai tên bảo vệ, tháo trói cho bọn họ đi. Được rồi, đưa lên xe đi. Tôi và Lữ Lương cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. May quá, xem ra là không cần bị chôn sống rồi. Chưa kịp hiểu chuyện gì, tôi đã bị ném vào trong xe. Còn Lữ Lương thì thảm thương cưới chiếc xe máy điện nhỏ của mình. Lạch cạch, tôi bị Thẩm Như Yên ép sát vào tai. Cả người ngồi thẳng lên người tôi, nặng quá. Dịu dàng nói bên tai, hôn em đi, nghe lời nào. Tôi không chút do dự lắc đầu từ chối. Không đời nào. Tuy rằng chưa từng có bạn gái, nhưng cũng biết chuyện hôn môi không thể làm bừa bãi được. Phải giữ mình, phải bảo vệ nụ hôn đầu của mình, quan trọng lắm. Khuôn mặt cô ta trầm xuống, giận dỗi, chặt cổ tôi, khó thở quá, lạnh lùng nói. Có phải cậu hiểu lầm gì không? Nghe rõ đây, tôi đang ra lệnh cho cậu, chứ không phải đang thương lượng với cậu, rõ chưa? Tôi hôn, không được sao? Xin tha. Thẩm Như Yên lúc này mới buông tôi ra, cú hôn, cơ thể lại dựa xuống, giọng nói lại dịu dàng trở lại. Ôm eo em đi, nghe lời nào. Hôn em đi, không còn cách nào khác. Tôi đành phải căng thẳng ôm lấy Thẩm Như Yên, vòng eo mềm mại, thật cúi đầu xuống, nhẹ nhàng chạm môi mình lên môi cô ta một cái. Xong rồi, ngay lập tức muốn giãy ra, thoát thôi. Cô ta ấn đầu tôi xuống, không cho chạy, nắm chặt lấy cổ áo tôi, trực tiếp hôn tới. Mở to mắt, muốn đẩy người phụ nữ này ra, không muốn, nhưng dù cố gắng thế nào cũng vô ích, bất lực. Bất đắc dĩ tôi đành phải cắn chặt răng, quyết không mở. Sau khi Thẩm Như Yên tấn công 7 lần không thành công, trực tiếp đấm một phát vào bụng tôi, đau quá. Tôi đau đến mức há miệng ra. Cô ta nhân cơ hội này tấn công vào trong, không ngờ bắt đầu hôn tôi liên tục, khó thở quá. Đằng đẵng một lúc lâu, khi xe lại vào khu đô thị, cô ta áp mặt vào ngực tôi đang phập phồng không ngừng, ôm chặt lấy tôi, im lặng không nói gì, chỉ có thể mặc kệ cô ta ngồi trên đùi mình, hai tay ôm chặt eo tôi. Trong lòng nghĩ mình không sạch sẽ nữa rồi. Xe dừng lại ở cổng đại học Ma Đô. Đưa điện thoại của cậu đây. Tôi đưa điện thoại cho cô ta. Không lâu sau Thẩm Như Yên trả lại điện thoại của cậu. Trên điện thoại thêm một số điện thoại được lưu là vợ. Cái gì? Tối mai đến nhà tôi. Tôi gọi điện thoại. Nếu cậu dám không nghe máy thì cứ chờ chết đi. Ghê quá.